Trước mình lên đây thấy nhiều củ bình vôi lắm mà sao không thấy củ nào nhỉ? Hay bây giờ được giá họ lấy đi bán hết rồi? Mình vẫn cứ phải thử đi xem còn không. Đây rồi, đúng củ bình vôi rồi. Ui, mấy củ ở đây. Ui, củ này to đấy. Vẫn còn nhiều. Ui, củ này to thật. Hai ba củ rơi mất rồi. Tí phải xuống dưới tìm mới được. Hết rồi.
Ở đây có nhiều tắc kè đá đấy. Hôm nào rảnh mình lên lấy một chuyến đi bán mới được. Lại một sụ đây rồi. Đây rồi. Củ này tròn thật. Củ này cũng phải 4-5 cân. Mình tranh thủ đấy đi bán thôi.
chị thu bao nhiêu đấy ạ? Cái này hạt Ủa, to lắm. chị mua 30.000 cân. 30.000 cân. Vâng. 23 cân. Cái này có nhiều ghế quá mà với lại đất đây thì trừ đi một ít, tính 600 tròn nhé. Vâng, được chị ạ. Xin nhé. Này chắc già lắm rồi chị ạ. Cái này họ làm rất tốt đấy nhỉ chị nhỉ? Thu mua cả nấm nhỉ? Vâng. Quả này cũng nguyên giá đấy nhỉ? Lúc nào em rảnh em đi tìm thử xem. Để em chào cho chị nhé, em về đây ạ. Vâng. Nào tìm gì lấy về cho chị nhé. Vâng.
Rất rẻ. Chị lại cảm ơn. Bánh gì ca chị ơi? Bánh khoai lang kép. Khoai má. Ừ. Không nha. Bông đi chơi lại vui về. Bông lo. Bông mà. Khổ rồi đấy. Muốn chọn được ăn cái đấy em chả được ăn cái gì. Không ăn à? Hả? Tên riêng nữa ăn đốt. Cảm ơn đây này. Mẹ em cũng thích được dân của tôi để bán. Lâu để ăn này. Xà lan này. Đây là gia đình. Chua lắm đấy nhỉ. Chị đâu cái ốp của em đâu rồi. Đó là đấy. Mày cái là đâu cái gì vậy? Mưa vừa quán à? Tôi là mất rồi. Quán xem phải em đâu. Này xào cái rất ngon. Vải đấy. Từ này đến chí này đó, có cái này lắm. Chút men là chút à. Để có mà ai học của anh ai quay tôi vào lò xong đỡ phải đi ăn sáng. Làm phần chung là phải làm bát canh trứng gừng nữa.
bữa nó đứng có tiền nhiều. Phải đây. Đấy con không? Mấy con biết là có mình tiền mắm mà ở vậy chú ạ. Cũng mấy tiền mà. Mình cũng lùi về đây về gần tí. Chắc lùi đi em. Tôi lấy cái đó. Tôi lấy rồi. Ồ, khơi hồi chín đấy. Hồi chín cũng không thuê không khoai luôn đây. Cho mưa đắc nghề nghi ngạn đấy, thì thấy mau rồi. Ôi chắc đấy nó. Đối. Là tôi cấn hết. Mà nó bữa năm nhắm. Mẹ làm bánh nha. Mình làm bánh đi ra chợ bán đấy. Thích quá. Để phần cho bố với con rồi. Mưa nên là nước về nhiều đấy em nhỉ. Vâng. Nước mới về nhưng mà mát thật đấy anh ạ. Đúng là rồi. Lấy bánh cho bông với bố ăn nha. Vâng. Của bài hát đấy nhỉ. Để bánh cho bông nhá. Anh ăn bánh đi. Hôm nay em làm bánh gì thế? Cái này là bánh khoai lang kén đấy anh ạ. Vậy à? Vâng. Đẹp đấy nhỉ. Vâng. Anh ăn thử xem có ngon không? Ngon không con? Có. Thế con ăn nhiều vào nhá. Mềm. Ngon lắm em ạ. Mình ngon lắm. Này ra chợ chắc họ thích lắm nhỉ. Vâng. Hôm nay em ra chợ được mọi người mua nhiều lắm anh ạ. Ngon thật đấy. Vui à? Ngon lắm mà. Ăn đi. Em ăn đi. Em khéo tay thật đấy. Em chơi nhá. À mà anh này, Sao thế em? hôm nay em tìm lợn rồi, không thấy đâu anh ạ. Chắc là bị ai ăn trộm rồi, hay là hai vợ chồng mình báo công an đi. Thế em đã tìm kỹ chưa? Em tìm hết rồi. Mọi lần nó đi chơi đâu xa, đến bữa nó đói thì nó về nhà ăn cám rồi anh ạ. Vậy để anh lên hỏi mẹ xem đã. Chẳng may mẹ có việc gì cần dùng tiền gấp, mẹ bán rồi nhưng mà không được bảo hai vợ chồng mình thì sao? Vâng, vậy cũng được. Thôi để bắt hai con lợn đi. Em cũng thấy tiếc lắm anh ạ. Bao nhiêu công em chăm sóc, biết cũng phải thôi. Anh ơi, bán đi.